nó bắt đầu tạo thành những cái lỗ giò fistula, tạo thành những cái lỗ giò trên răng ra. And on this individual, I performed laser therapy or LANAP, and I just want to compare the two X-rays side by side 2 years later. So there was significant bone loss here. We've regained all of our bone here. Significant bone loss here. We've regained it over here. Và chúng tôi đã tiến hành chụp X-quang để theo dõi và có hình ảnh lành thương bồi đắp xương ở phần mất răng sau 2 năm điều trị. This bone on the lower right has all returned. Phần xương sau đó đã bị được lấp đầy trở lại. This tooth was removed and a bridge was fabricated. Răng giờ đó lấy ra rồi, bây giờ đặt một cái cầu nối răng lại, được fabricated và tạo ra thôi. On retrospect, I wish I would have placed a dental implant in that location instead of doing a bridge. Thì là nên còn không, nên người ta đôi khi ta muốn làm một cái răng giả ở đó, thay vì bắt cái cầu thì tôi phải làm cái cầu như vậy tốt hơn. Now we can look at the clinical photos and appreciate how pink and stippled and healthy the tissue looks. Và bây giờ thì chúng ta có thể thấy được cái hình ảnh lành mạnh, hồng hào của cái mô nướu. All the reduction of inflammation has gone away. Và tất cả các tình trạng viêm và tụt nướu là đã được loại bỏ. And remember the abscess that was on implants. Và miễn là sau khi mình làm cái này chỉ là khi nào mà tất cả những cái bệnh lý về nha chu nó hết cái đã thì ổn định chúng ta mới bắt đầu làm cái này. So the same bacteria that cause teeth to fail can cause implants to fail. Mà con vi khuẩn mà nó gây ra tổn thương răng á, thì nó cũng gây ra cái hư hại cái implant mà mình bắt vào, nó cũng gây nó trục trặc. So now we're ready to proceed with the second phase of her therapy. Cho nên bây giờ bắt đầu trải qua cái thời kỳ thứ hai điều trị của cô ta. So for here I've gone down to the symphysis area, the chin, and I've taken out a few blocks of bone. Cái hàm dưới này phải cắt bỏ nạo một số phần xương cái cằm. And put it onto the front where we're trying to develop the arch shape. Lấy một cái xương giữa cái cằm để mà tạo cái cái khung của cái xương hàm trên để mà tạo ra cái chỗ cái móc để mà bắt implant sau này. So we can see that the ridge here, the natural ridge, is only about 3 millimeters in width. Chiều rộng của cái cầu này thì khoảng 3 mm thôi. Cho nên là không thể nào mà đủ để mà bắt implant vào được. Now it's kind of interesting in this particular patient who's African American. It's very normal for African Americans to have a space between their two front teeth. Nói chung cái người Mỹ gốc Phi đó thường là cái kiểu của họ là thường cái mô hình răng nó là giữa có cái lỗ hở ở giữa kiểu như vậy, cái về mặt morphology của họ thì thường cái răng thì nó không có khịt lại, giữa thì có cái giữa cái space giữa như vậy. So I bone grafted to be able to create that space. Cho nên để làm vừa lòng cho cái người Mỹ gốc Phi đó thì tạo cái răng phải tạo ra, nhưng mà cái phía giữa phải trống là hai cái răng nó không có xích lại với nhau như vậy. But in the end, she ended up changing her mind. She changed her mind. She didn't want to have the space afterwards. Nhưng mà trong trường hợp này thì cô ta có lại thay đổi ý định rồi. Cô ta không muốn như những cô gái gốc Phi khác như vậy, mà cô ta muốn lấp cái đầy khoảng trống đó lại. So here's how she healed up. Và đây là cô ta làm như thế nào. And then I waited 4 months for the bone graft to solidify. Và khi chúng tôi phải đợi 4 tháng sau khi cái xương nó được chắc lại. And we can see that the bone grafting was very successful because of where the screws are, and there's not any space between the screw heads,
and the bone. Và trường hợp này xương rất là chắc, bởi vì khi đặt cái vít vào đó thì thấy nó bám chắc lắm. So at this point the screws are removed and then the implants are placed. Lúc đó chúng ta lấy cái vít ra và bắt đầu tiến hành đặt implant. And now you can appreciate how wide the ridge is and that there's plenty of bone to support the implants. Và như vậy lúc này chúng ta mới thấy được là cái cầu đó, cầu mà nó bây giờ nó dày lên rồi, cái cầu mà nó bắt hai cái răng đó, giữa hai cái răng bắt đầu nó dày và đủ vững để mà chúng ta có thể bắt implant vào. So there are the implants placed. Đây là cái chỗ đặt cái implant. That's how it looks radiographically. Và đây là cái hình implant khi mình chụp X-quang. And of course this is a nose ring, nose piercing. Còn cái hình cái sáng kia là cái khoang mũi của cô. And that's how she looks in the end. Và cuối cùng là thấy như vậy đó. So the before and after. Trước và sau. So again, my team. Catwoman. So what about the histology associated with Lanapp treatment? We need to understand that this is accepted in university studies. Và như vậy thì trong quá trình mình dùng tia laser để mà hỗ trợ cho các vấn đề chỉnh nha, như vậy thì chúng ta thấy sự thay đổi về hình thái học, về mô học trên bệnh nhân này như thế nào thì người ta được nghiên cứu rất kỹ trong những cái trường đại học. And we can see here histologically that what happens is that a notch is placed at the base of the defect, where the periodontal defect is. Và khi mà chúng ta xác định ngay từ đầu, khi mà chúng ta trên cái mô học người ta thấy những cái khiếm khuyết của cái phần mà chúng ta cần khảo sát. With a round burr, it's notched into the root, and we look to see if the bone can grow above where the notch is. Và sau đó thì ngay gần cái chân răng, cái chỗ mà khiếm khuyết đó, chúng ta kích thích bằng tia laser thì sau một thời gian thì cái xương nó mọc rất là nhiều hơn, dày hơn. And in most cases, the bone has grown above where the disease is, so we know it's an acceptable treatment modality. Và sau đó thì cái xương đôi khi nó cũng lớn quá mức, đôi khi nó quá sức cần thiết đi. In all 6 patients where Lanapp was treated, there was new cementum, new connective tissue attachment, and in 2 cases, new bone above the diseased notch. Và như vậy tất cả 6 bệnh nhân của chúng ta điều trị bằng tia laser cho thấy cái sự gắn kết giữa cái mô liên kết cũng như cái xương răng rất là tốt. And in the control teeth, they only had a long junctional epithelium with no evidence of regeneration. Và tất cả những cái răng còn lại cho thấy là nó có biểu mô nó nối dài và cũng có sự bằng chứng sự tái tạo. And we looked then to another larger study, a larger blinded study out of Harvard University. Và chúng tôi có một công trình nghiên cứu khác, hồi cứu mù đôi, mù thì là nhiều đa trung tâm trên 65 bệnh nhân. Where basically the findings are that you can reduce the pocket depths by about 50%. Và rõ ràng chúng ta thấy là khi sử dụng tia laser thì thấy là làm giảm đi cái chiều sâu của cái túi nhà chuột bằng 90%. Now remember, I started the lecture by asking 2 questions. Và các anh chị nhớ hồi nãy tôi bắt đầu cái bài hôm nay thì bằng 2 câu hỏi như vậy đó. The first question was, can you regenerate bone using the laser? Câu hỏi thứ nhất, chúng ta có thể tái tạo được xương bằng tia laser hay không? The second was, how much can we reduce the pockets? Câu thứ hai là chúng ta có thể làm giảm chiều sâu của túi nha chu đến mức độ như thế nào? So I think that what I've shown you today is evidence. You answer the question, can we rebuild bone or no? Yes. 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 Như vậy cuối cùng thì là chúng ta thấy là cái câu trả lời chúng ta là có thể là tái tạo lại xương có bằng tia laser được hay không? Yes. You remember all the before and after X-rays? I showed you that we grew bone, right? Các anh chị thấy nhớ cái hình ảnh trước và sau khi dùng tia laser để kích thích tái tạo xương không? And then how much can we reduce the pockets? And the answer is 50%. Và rõ ràng là chúng ta cũng làm giảm được cái chiều sâu của cái túi nha chu, nó cũng rất là đáng kể, 90%.
50%, 50%. So let's look at some more of these study, and we saw that the baseline, the initial probing depths, were around 10 millimeters in depth. Và rõ ràng là chiều lúc đầu là 10 km chiều sâu. And after 9 months, it was reduced to 5 millimeters. Và sau 9 tháng thì túi nha chu còn lại 5 mm. So again, about 50% probing depth reduction. Như vậy đó là chúng ta thấy là 50% cái túi nha chu sẽ giảm bằng điều trị laser. And in many of these patients, here's 8, we've got several cases of full bone regeneration with the use of the laser. Ở đây thì là người ta phân tích những cái mô học của cái hàm răng, thì người ta thấy là bằng tia laser thì người ta có sự hiện diện của tái tạo xương rất là rõ ràng. So the study provides further evidence that periodontal regeneration can take place following LINAC. Như vậy rõ ràng kết luận là rõ ràng với phương pháp điều trị bằng tia laser thì có thể chúng ta thúc đẩy được quá trình tạo xương, giúp ích được rất là lớn trong vấn đề nha chu của chúng ta. Here's just another case I'd like to share with you. Đây là trường hợp thứ 3. This patient was 26-year-old healthy female. Cô này là 26 tuổi khỏe mạnh. And she was developing a bump on the gums. Và thấy một cái nướu có đồ chỉ lợm cộm cái nướu thấy cái gầm lên, cộm lên. It wasn't painful, but she had some aesthetic concerns. Thấy không đau lắm nhưng mà thấy nó không có ưa nhìn lắm cái này đây. As a periodontist, I get về nha chu mà nói, bác sĩ nha chu mà nói, tôi rất là quan tâm coi thử cái khẩu cái palato nó có vấn đề gì liên quan đến khẩu cái hay không. If I didn't have a laser, I would only be able to treat this with a scalpel. Nếu mà không nghĩ đến laser thì tôi nghĩ là đơn giản chắc dùng cái dao gọt mắt cũng được chứ gì. So I would cut away all this tissue and there would never be a papilla here ever again in the future. By scalpel. With the scalpel. Dùng dao, nên tôi nghĩ là như vậy, nên dùng dao cắt bỏ cái phần này. Tôi nghĩ như vậy, tôi nghĩ là nên dùng dao cắt bỏ cái phần này. So I tell the patient that I'm going to treat them with the laser, but there's still going to be a little bump there when we finish with today's procedure. Nhưng mà nếu điều trị laser đó thì có thể nó còn lại một chút, mà cắt bỏ thì nó hết, mà cắt tiêu bỏ laser thì có thể là không phải tiêu hết mà còn lại một chút. And over time that bump will then resolve. Và trong một thời gian sau thì cái cục đó sẽ từ từ nó tan biến, nó lành đi thôi. So there it is when I'm done treating the bump. By laser. Cho nên sau đó thì quyết định điều trị bằng laser thì rõ ràng là sau khi dùng tia laser đốt thì cái hình thái của cái khối đó như thế này đó. And I say, trust me and be patient, it will go away in a couple of weeks. Rồi cũng tin tôi đi, cho vài tuần sau là thấy nó cũng lạnh đi thôi. So there she is in 2 weeks. Và sau 2 tuần sau là như vậy. Now this would never, if I were to treat this with a scalpel, this would never have had the chance to survive that papilla. Và khi mà chúng ta điều trị như thế này thì là cái khẩu cái lợi răng như thế này kia bằng tia laser thì là có cơ hội vẫn còn tồn tại tốt. If I would have used another technique. Cho nên là khi mà ta cười lên thì rõ ràng là cái nó đẹp, nó không phải là cần sử dụng phương pháp khác nó nặng nề hơn mà tia laser có thể là hết. Around dental implants. Và đôi khi chúng ta cũng có thể sử dụng tia laser để mà điều trị những cái bệnh lý xung quanh cái implant chúng ta lắp cho bệnh nhân. Everyone really feels that implants are the future and they're the savior for us as dentists, but they do have problems. Nhiều người cứ nghĩ là tia laser là một cái cứu cánh, một cái savior, một cái người cứu cánh cho tất cả những bệnh lý, cho tất cả bác sĩ nha chu trong tương lai, nhưng mà chưa chắc đâu. So implants, they fail when the surface can get contaminated. Đôi khi cái implant người ta bắt lại cho bệnh nhân nó bị lủng
phân lỏng nó bị hư, và như vậy các phần mềm xung quanh có thể đã bị nhiễm trùng, bị nhiễm khuẩn. And you can treat the surface of an implant to decontaminate. The patient had significant bone loss around the implant. Đây là một trường hợp là điển hình sau khi mà bắt implant thì ngay cái chân của cái implant đó xung quanh, chui xung quanh rồi cái xương nó tiêu, nó mất xương. And it's the most challenging thing that I can do as a periodontist to try to save a failing implant. Và một cái rất thách thức cho chúng tôi, những người làm bác sĩ về nha chu đó, làm sao để giữ lại được cái implant này. Now we know that the reason why this implant was failing because there was excessive cement that was used when the crown was cemented. Bởi vì chúng tôi biết là vì sao, bởi vì cái phần mà cố định vào trong cái implant này là nó ở dưới lợi, cái xi măng nó nằm dưới lợi. So we need to remove the excess cement and address what the cause is so that there's no more bacteria that can cause further bone loss. Cái mẫu xi măng này nó rơi vào trong cái phần dưới lợi, cho nên làm tạo tiền đề cho cái phần nhiễm khuẩn tiêu xương cái đó, cho nên chúng ta phải lấy cái đó ra, lấy cái xi măng mà nó rớt vào trong dưới lợi ra. So I removed the crown, decontaminated the implant with the laser, and then placed bone grafting material around the implant. Và sau đó thì sau khi lấy cái xi măng nó hư ra, lấy ra, và sau đó dùng laser để mà kích thích vừa tiêu diệt vi khuẩn của vùng nha chu đó, và sau đó ghép xương, thì 9 tháng sau đã thấy cái hình nó đẹp như vậy. And then screwed back in the same crown. Và đặt lại cái mão mà tại vị trí đó nó trước đây, đặt lại cái implant đó, tức như là cái mão lại đó, rất là tốt. So in review, I just want to go through again my thinking, and would you all agree that what I've shown you seems to be predictable? Và như vậy tất cả những cái gì mà tôi đưa ra cái phác đồ điều trị để chúng ta phải làm sao mà cần phải tiên lượng được chính xác nhất cái quá trình mình làm và cái sự phát triển của bệnh của bệnh nhân. There is a lot of good evidence out of universities that show that LANAP has a very predictable and is evidence based. Và qua sự nhiều nghiên cứu của các trường đại học thì LANAP, tức là cái laser điều trị trong bệnh lý nha chu là vẫn được chấp nhận và được tiên liệu nhiều nhất. The procedure itself is minimally invasive, especially compared to what the alternative modalities of treatment would be. Và cái bản thân cái điều trị bằng tia laser là một điều trị ít xâm lấn so với những cái phương pháp mà xâm lấn khác. And with a disease that is chronic, like periodontal disease, if we ever need to perform the procedure again, the patient will allow us to re-intervene. Bởi vì cái bệnh lý nha chu là bệnh lý mãn tính kéo dài nhiều ngày, ngày này sang ngày khác, tháng này sang tháng khác, cho nên khi chúng ta điều trị bệnh nhân lần này rồi thì sau đó gọi bệnh nhân lại điều trị tiếp bằng tia laser thì họ cũng dễ dàng chấp thuận. So we know that we can get bone regeneration with the use of LANAP. Và cái câu trả lời cuối cùng là chúng ta có thể là tái tạo xương bằng laser hay không? And we reduce the pocket depths on average 50%. Và làm giảm được cái túi nha chu đến mức độ như thế nào hay không? Là 50%. Thank you. If I could ask Dr. Mewar to come in. Dr. Mewar will come up and you can ask his questions and we'll try to answer them. Bây giờ mọi người có ai có bất cứ câu hỏi cứ giơ tay lên và hỏi để bên các bác sĩ có thể trả lời ạ. Hello, đây là bác sĩ Minh đến từ bệnh viện Đà Nẵng. Thì các bạn đến đây là gửi nhắn cho tôi cái chuyến đi năm 2007 trên cái tàu Benelux Navy Ship nhân đạo ở Thái Bình Dương. Thì chúng tôi cũng học hỏi được rất nhiều. Thì hôm nay là các bạn đã báo cáo nhiều cái bài rất là hay. Và tôi cũng có cái câu hỏi nhỏ là
Và thứ nhất đó là trong cái điều trị mà nang nhái vùng sạm miệng á, granular cyst, thì cái bệnh nhân mà đến mình lần đầu tiên á thì mình có nên là lấy cái tuyến dưới lưỡi luôn hay không? Bởi vì là khi mình khâu lộn túi là cũng có cái trường hợp có nhiều trường hợp nó tái phát. Đấy. Câu hỏi thứ hai là trong cái tổn thương miệng mà thường gặp thì thấy có 4 cái tổn thương mà mình hay gặp mà thấy chưa đề cập đến là những cái bạch sản, cái liết căng phẳng với lại cái áp hồng ban nữa. Thì không biết là các bạn có cái kinh nghiệm điều trị gì không? Bởi vì tôi thấy cái này cũng hay tới đi tới lại, khó hết. Mà như tôi là tôi điều trị với cái corticoid với lại phối hợp với cái thuốc colchicine á, thì đâu là bệnh nhân là nó khỏi nhanh hơn. Good question. When you have a granule cells, if it's a cyst that's that large, obviously you want to remove the cystic lining and encapsulate it. But as far as taking the sublingual gland, if it's that large, typically that's not something we as a general dentist or pathologist would attempt, and that's something I would actually deflect to some of our oral surgeons. Cái đó thì ông chỉ biết làm lấy cái đó thôi, chứ còn đi sâu vào thì phải có bác sĩ phẫu thuật răng hàm, phẫu thuật miệng đó để mà làm. Thì ông chỉ có làm răng thôi, thì phẫu thuật khi mà tới sublingual rồi đó, mấy cái gọi là cái tuyến mà dưới lưỡi rồi thì phải nhờ bác sĩ gì đó mà nó không có mặt ở đây. Thì anh Minh có muốn trả lời trừ luôn hay không, hay là để ông kêu cái ông gì đó vào, hay là chút nữa sao vậy? Yeah, very very common. And when you have the erythroplakia, so the red in the leukoplakia, that's when it starts to become more suspicious. So in the U.S. we have a lot of people, at least in the military, that đó hay gặp những người bị hút thuốc nhiều nha, hút thuốc nhiều nó hay bị cái đó. Nên khi nó bình thường thì không sao, nhưng mà khi theo dõi một thời gian, nếu mà cái leukoplakia đó nó thay đổi cái hình thái và nó có bắt đầu có cái biểu hiện gì đó rồi đó, thì là phải sinh thiết để mà chẩn đoán và cũng như giải quyết. Còn nếu bình thường mà nó vô hại thì nó không sao, để ý vậy thôi. Xin có một câu hỏi cho bác sĩ Steidecker về cái nhà chuông, và bởi vì thấy tác giả báo cáo cái phần là dùng laser để điều trị để làm tăng được, làm giảm được cái độ sâu của túi nha chu. Thì trong đây có một cái rất là quan tâm ở đây là làm kích thích tạo xương và đồng thời là làm giảm chiều sâu của túi nha chu, là có hiện tượng kích thích tạo xương. Thế xin hỏi tác giả thì không biết là cái kích thích tạo xương ở đây, bởi vì laser thì thông thường là nó chỉ thứ nhất là đốt để diệt khuẩn, thứ hai là giảm cái bô viêm để kích thích tạo xương. Thế cái dựa vào cơ chế nào thì nó tạo xương, mà trên hình ảnh của tác giả đưa ra có nhiều hình ảnh rất là ấn tượng, cứ như là mình không ghép xương nhưng mà sau cái điều trị bằng laser thì tạo xương lên rất là đẹp. Thì không hiểu là cái đó là dựa vào cơ chế nào. Xin hết. That's a great question. So there's something that I didn't show. Okay. What happens is the fiber optic will dissect down to the base of the pocket and kill all the bacteria down to the base of the pocket. The step after, in my first lecture when I talked about stimulation of BMPs, the instrument is stimulating BMPs by opening up bone marrow spaces and allowing BMPs to all turn over. So you're very sharp to understand that maybe I didn't explain that. Anh hỏi một câu rất là sắc bén và rất là hay, bởi vì cái này vấn đề tôi không có đề cập đến. Thì đầu tiên thì chúng tôi dùng gọi là cái đầu mà fiber optic đưa vào để dissect trước, từ phía trên xuống tặng cái chân răng luôn, rồi rồi diệt khuẩn cái này kia. Nhưng mà tôi không nói anh cái chỗ này. Chúng tôi dùng những cái bài đầu tiên tôi nói là dùng cái tia laser đó, cái đầu đó tạo những cái gờ xung quanh những cái răng, có nghĩa là giống như là tạo rạch cái răng á, giống như corticotomy đó thì là tạo đó để tạo kích thích quá trình tạo xương BMP là như vậy. Nó vào kích thích trong xương, khi mình rạch những cái khía xung quanh răng đó, mình làm mài một chút, mình tạo kích động vào đó để mà quá trình tạo xương bắt đầu từ cái khâu vào đó là để tạo thành, vì trong xương
mình gặp như thế nào đó gần tới kích thích cái tủy xương, nó tạo xương. Khi mình tạo, mình hủy cái xương xung quanh đó, mình hủy đây trong một cái, có nghĩa là mình kích động nó, mình lệch cái khí cái xương đó, thì vô hình chung là mình tạo kích thích là cái răng nó phát triển, quá trình tạo xương xung quanh đó. Cái nó rõ vậy đây. Lên cái biểu mô bám dính ấy, thì cái đó là cái quan trọng nhất để làm giảm cái chiều sâu của túi nha chu và kích thích cái osteoblast ngay vị trí đó. Thì ông đúng là khi ông dùng laser có kỹ thuật thì ông mới làm được điều đó. Còn mình nếu mình không dùng kỹ thuật đó thì mình không bao giờ tạo được cái, nó chỉ điều trị cái túi nha chu là nó chỉ dừng ngang mức đó thôi, chứ nó không bao giờ nó tạo xương trở lại. Cho nên vì thấy rất là lạ, vì ông làm sau là tạo xương không ghép xương, thì ông trả lời như thế thì cũng đó là một kỹ thuật mới trong vấn đề đó. Nhưng mà vì hôm nay ông không quan tâm đến kỹ thuật sâu chi tiết nên là mình không phải là tất cả đều đưa laser vào đó mà nó có thể tạo được xương. Và riêng một cái bài laser thì anh chị sẽ có một cái phần kỹ thuật sử dụng đầu laser như thế nào. Như vậy thì là ở Việt Nam mình chỉ làm cái ngang cái làm. Dạ đúng rồi. Laser hiện tại Việt Nam mình chỉ dùng cái diode, và vấn đề mình chỉ đốt mô viêm rồi điều trị và cắt mô viêm thôi, chứ mình chưa đến mức làm được như ông. Cho nên ông báo cáo này để nói để họ qua cái kỹ thuật để biết thêm. Dạ. Okay, thank you very much, because in Vietnam, you know, we also use the laser, the diode to create the filling up the cavity, but I don't know how to, you know, stimulate the bone growth, you know, thanks to your. But the use of this laser is that it's not a hot laser. It's not hot. The diode is hot. Cái dùng laser nhưng mà không phải là loại nóng, nhưng mà cái loại diode là loại nóng. So it removes this epithelium and a fresh layer of bleeding connective tissue is exposed. Và chúng ta dùng cái laser này để loại bỏ tất cả những biểu mô bám với bề mặt cho đến khi mà chúng thấy cái rướm máu thôi. Tới thấy rướm máu luôn. On a clean root surface, this connective tissue can now form a stable clot. Và từ khi mà rướm máu đó thì bắt đầu chúng ta làm sạch cái túi đó để tạo ra sạch cái túi đó rồi, làm rướm máu như vậy rồi thì tạo ra một quá trình gọi là clot, đông máu lại. And healing begins instantaneously. Và cái sự lành, sự dính vào đó sẽ xảy ra ngay lập tức. If you were to use a diode, however, khi mà dùng diode đó, this layer would be cauterized and there would be a layer of necrosis on the connective tissue. Dùng diode thì là có vẻ nó hơi mạnh quá, nóng quá, có thể làm hoại tử luôn cái mô liên kết đó. And it will take about 7 days for that necrotic tissue to go away and allow healing to begin. But what happens is that it's too long of a time, and the epithelium then will reform here, and it won't connect to the root. Như tôi đã nói, dùng tia laser ít nóng hơn thì không sao. Dùng tia laser mà nóng nhiều dùng diode thì mình làm nóng quá, mình làm hủy luôn những cái bề mặt biểu mô của nó, thì nó hư, nó chết. Nó chết thì như vậy thì phải đợi một thời gian 6-7 ngày sau thì cái mặt chết nó bong đi hết rồi, thì cái lớp lành nó mới áp sát vào trong cái thân xương được. Còn nếu mà dùng tia laser mà nó đừng nóng quá, ít hơn, nhẹ hơn thì là nó làm cho kích thích cái biểu mô nó kết dính với lại cái thân xương nó ngay lập tức. So in review, a stabilized clot, connective tissue to cementum happens first, then the bone grows up from beneath. Và cái quá trình đầu tiên là quá trình làm sao kết dính được từ giai đoạn ban đầu là từ cục máu đông, khi máu nó hình thành ra, nó kích thích cái mô biểu mô đó dính vào thân xương, và sau đó thì quá trình thứ hai xảy ra là bắt đầu xương ở dưới bắt đầu nó mọc ra. Bác sĩ đấy trả lời tôi muốn biết là cái quy trình cụ thể ấy. Bởi vì trước khi mà đưa cái laser vào thì mình phải làm như thế nào để có cái kết quả. Thứ hai là cái quá trình mà, bởi vì bác sĩ đấy chỉ có nói một số cái trường hợp điển hình, còn chưa có cái thống kê cụ thể,
đương nhiên cái kết quả ở đây thì là rất là hoàn hảo. Nhưng tôi muốn là khi sử dụng tia này thì cái quy trình là thế nào, cái quá trình chuẩn bị trước khi sử dụng laser ra sao để cho người ta áp dụng. Đó là cái vấn đề thứ nhất. Vấn đề thứ hai hỏi bác sĩ bên đây là thế này, tôi thì điều trị u máu cũng khá nhiều rồi, thì có một điều là khi hình thành u máu thì nó thường là ở trẻ con, đặc biệt là trẻ em sinh ra, mới sinh ra thì nó phải đến 90-98% là bắt đầu từ các trẻ em mới sinh ra. Thì hiện tại mà nói thì theo cái cập nhật của tôi thì tôi chưa biết được cái nguyên nhân hình thành cái u máu. Thì bây giờ nếu như bác sĩ là người làm khoa học kỹ thuật thì liệu có thể là cho chúng tôi biết cái nguyên nhân hình thành u máu được không? Xin hết. Hello. So I have two questions. Can you point? The specific would be educating the patient on oral hygiene. That would be the first thing. So if they are unable to, or uninterested in keeping their mouth clean, then we're going to have compromised results. So they need to be what I call a co-therapist. Để làm sạch và cho bản thân mình thì chúng ta cần phải tiến hành các cái thủ thuật mang tính chất xâm hại nhiều hơn. Điều đó là cũng là cái sự hợp tác giữa bệnh nhân và bác sĩ. Sometimes as well. I usually don't treat anything that's beyond 9mm pockets with Lanap, but sometimes I've treated depths beyond 9mm with success. So there's really no standardized if it's too shallow or too deep, or if it's isolated or generalized, but all patients, no matter what, will benefit from Lanap because the inflammation is greatly. Thì thông thường là tôi không điều trị những cái trường hợp nào mà tụi nhà chú sâu quá 9mm, và những trường hợp này thì điều trị thì thành công hơn, và không có một cái tiêu chuẩn cụ thể nào về việc tụi nhà chú là quá nóng hay là quá sâu. Tuy nhiên là cái quá trình ảnh hưởng trong quá trình này thì nó có thể là làm giảm quá trình viêm một cách đáng kể. Cũng có những điều trị những bệnh lý túi nha chu quá 9mm vẫn dùng, nhưng mà đôi khi cái đó là ngoại lệ, thì còn thực chất thì cũng tùy vào cái đó sự giáo dục cho bệnh nhân. Như là bệnh nhân phải giữ vệ sinh răng miệng tốt, mình làm xong rồi điều trị rồi vài bữa họ cái răng họ cũng bị lại thôi, cho nên cái quá trình mình chuẩn bị là phải giáo dục cho bệnh nhân, bắt bệnh nhân cũng là phải vệ sinh răng miệng tốt để đảm bảo được cái kết quả điều trị laser của mình. Đồng thời thì là không có một, đúng như là anh Đức nói là không có một cái quá trình, không có một cái tiêu chí nào rõ ràng là chiều sâu của túi nha chu là bao nhiêu, nhưng mà thông thường trên 9mm quá 9mm thì tôi rất ít làm, nhưng mà tôi vẫn làm, đôi khi vẫn làm, bởi vì tôi thấy cái tia laser này nó cũng vô hại, nó cũng có chi cả, thì cứ làm thử xem, có được không thì tốt, không được thì thôi, nhưng mà rõ ràng nó có cái là nó diệt vi khuẩn rất là tốt, nó tạo quá trình liền sự nó nhanh thì mình cứ làm. Còn cái tiêu chí thì là 9mm hay 9mm thì không có rõ ràng. Know how your treatment will work out. So as far as the actual cause of it, again, it's probably multifactorial, but it's simply about malformation. It could be a genetic thing. It could be something that, you know, as the child is growing, you know, it's something that trauma could be an issue as well. So there's not necessarily a specific cause if you treated it with children. You know, that's something that more commonplace in this population, in children only. But as we discussed, they are more common in children for that. Cái di dạng mạch máu hoặc là một cái bất thường về trong cái dòng chảy của máu, và nó có thể có nhiều cái giải thích cho việc vấn đề này, có thể là do nguyên nhân di truyền hoặc là các nguyên nhân chấn thương. Nhưng mà đối với bác sĩ là người đã điều trị thành công rất nhiều trường hợp u máu thì tôi có thể nói là cái bệnh lý này là nó có là đa nguyên nhân, và nó thực sự là nó không có một cái lý do cụ thể nào có thể giải thích cho cái tổn thương này. And what happens if you inject little bits of it around hemangiomas, it will actually sclerose
some of the hemangioma away, and I've had really good results with people that come in with, say, 2 or 3 millimeter size hemangiomas. You inject around it with the Morlake sodium, and it reduces the size to almost nothing, where it almost disappears. That's a good treatment option. It's not published yet because it's a medical pharmaceutical that we're trying to use in dentistry, but so far we've had pretty good results. Hemorrhoid, người ta tiêm những chất xơ cứng steroid lại làm cho cái mạch máu nó thuôn, nó teo lại. Thì đây là người ta sử dụng monosodium. Đây là cũng chưa cái báo cáo lắm, chưa được đưa ra publish lắm, nhưng mà cũng có một số cái bệnh viện người ta đã ứng dụng, người ta tiêm những chất gây xơ cứng làm cho mạch máu nó thuôn nhỏ lại thì nó tự lành, nó còn tốt. Okay, so I think because I'm not neurosurgeon, I have nothing to do with that stuff. But anyway, when I was a general surgeon, I had a kid or something like that, and the parents worry a lot about the children. And the second option of treatment, you can use a corticosteroid, more or less to get very good effect about it. Cái hàm mặt này, ở đây cũng có, vùng môi này cũng có, thì cha mẹ rất là quan tâm. Ngoại trừ cái biện pháp của ông này bác vừa nói thì ta thấy dưới 1 tuổi á, thì người ta theo dõi rất là sát, và sau đó một thời gian thì nó biến mất đi, hoặc là người ta sử dụng những corticosteroid, thuốc corticosteroid dùng thì nó biến mất rất là ngoạn mục. Vừa rồi thì cách đây 2 năm thì có một cái phái đoàn của Úc qua đây giảng bài về Đà Nẵng về những cái u máu răng, hàm mặt, hàm miệng, thì tôi có được tham dự, thì tôi cũng dịch thuật trong người đó, tôi cũng thấy người ta cũng nói như vậy. Ta dùng corticosteroid hay là người ta để yên như vậy, nó sẽ biến mất dưới 1 tuổi thôi, còn con nít còn lớn hơn một chút thì nó thay đổi cái khác hơn. The epithelial surface, so that the ingredients in the betel nut, when they chew it, are absorbed faster and it has a greater effect. Because of that epithelial damage, though, there's super high rates of squamous cell carcinoma and other types of cancer in Papua New Guinea. Very interesting, where we waited a time where for about 10 years no one was allowed on the island or off the island because of the conflict they had. Về cái vấn đề về cái ung thư răng miệng thì tôi có thời gian tôi làm việc ở Baba Tân Guinea, cái gì Tân Guinea, Baba Tân Guinea đó. Đó thì cái nước ở châu Đại Dương đó, thì chúng tôi thấy là ở đó chiến tranh rồi thế này thế kia không có, cho nên là bác sĩ hoặc nha sĩ rất là hiếm. Đồng thời dân ở đó là có cái thói quen ăn nhai trầu rất là nhiều, ăn trầu